Xem lại tập cuối của Học viện quân sự liệt hỏa cuối cùng tôi cũng hiểu, lời chào quân đội của Hứa Khải ẩn chứa lời tạm biệt đau đớn nhất. Khoảnh khắc Cố Ngạn Trân quay lại chào. Giấy ăn của gia đình tôi lại mất một nửa. Một người bạn tốt đã gửi tin nhắn vào lúc 3 giờ sáng, kèm theo hình ảnh Hứa Khải mặc quân phục đang chào theo lưới 9 ô vuông. Bộ phim truyền hình về Đảng Cộng Hòa này đã khiến toàn bộ mạng Internet phát điên cách đây 5 năm. Nhưng có một cái kết chứa quá nhiều lời tạm biệt mà người lớn không dám nghĩ tới, hóa ra những con dao đau đớn nhất lại được bọc trong đường. Một cặp đôi trấn tường. Chuyện tình thời Trung Hoa Dân Quốc ẩn chứa tình yêu trong làn khói thuốc súng. Khoảnh khắc Tạ Tường cắt đi mái tóc dài, cô đã định sẵn sẽ có một chuyện tình nghệ súng và hoa hồng. Cố Yến Trân nói khi thích ai thì không trốn thoát được, nhưng vào thời khắc sinh tử quan trọng, anh lại. Điều đau đớn nhất không phải là những viên đạn trên chiến trường, mà là khi Tạ Tường bị bắn và ngất đi. Cố Yến Trân run rẩy thoa son cho cô, chàng trai trẻ hoài nghi này lần đầu tiên nhận ra rằng nỗi sợ hãi còn đau đớn hơn cả cái chết. Sau khi quay xong cảnh nổ ở phần cuối, Hứa Khải phát hiện có máu giữa các móng tay của mình. Thì ra khi anh đào bới đống đổ nát để tìm con nai trắng bằng tay không, đống đổ nát từ đội đạo cụ đều là đồ thật. Sau đó, đạo diễn tiết lộ. Trong cảnh khóc khi Bạch Lộ bị đè dưới tấm ván gỗ, nước mắt của cô ấy hòa lẫn với máu thật, và giám sát kịch bản đằng sau màn hình đã khóc nhiều đến mức kính áp tròng của cô ấy bị tuột. 2. Nghe bạch khúc Mạn Đình, màn kéo co đỉnh cao của đôi chân dài cục dân chính. Ai có thể ngờ rằng cảnh hôn duy nhất trong toàn bộ vở kịch lại được trao cho chính phú Lò Hỏa Táng đuổi vợ này. Nhân của mình trong bộ váy cưới và chạy về phía Thẩm Đình Bạch. Các bình luận đều nói rằng ông chủ Thẩm, xin hãy nhanh chóng chuyển cục dân chính đến đây. Nhưng ít ai biết rằng cảnh này ban đầu là một bê, biên kịch đã sợ hãi trước những lưỡi dao cạo mà khán giả gửi đến và tạm thời thay đổi thành một nụ hôn ở nhà ga xe lửa. Diễn viên Lý Thành Bân cho biết, vì vào ngày quay cảnh hôn, Bạch Lộ đang ăn hạt dưa bên cạnh chúng tôi, Hứa Khải bắt đầu làm ầm lên và nói rằng muốn thu tiền vé vào cửa. Những chi tiết đau lòng nhất đều ẩn chứa trong chiếc đồng hồ bỏ túi của Thẩm Đình Bách. Mỗi lần anh vuốt ve mặt đồng hồ, máy ảnh sẽ quét qua chữ Giku được khắc ở bên trong. Chữ này được khắc khi anh lần đầu gặp Khúc Mạn Đình. Người đàn ông tàn nhẫn và quyết đoán này trong thế giới kinh doanh lưu giữ mọi sự dịu dàng của mình trong khoảng thời gian giữa những tiếng tích tắc của kim dây. 3. Hoắc Tiểu Vũ và Quách Thục Đình. Tỷ. Cảnh khiến người xem rơi nước mắt nhất trong toàn bộ vở kịch là cảnh Hoắc Tiểu Vũ đốt bức thư trước mộ. 127 lá thư bà viết trong suốt nhiều năm không bao giờ đến được tay người nhận. Trước khi mất, giáo viên Guo vẫn đeo nhẫn cưới. Người phụ trách đạo cụ nói rằng vòng trong của chiếc nhẫn được khắc 1913 năm 20, ngày mà Hoắc Tiểu Vũ cứu anh. Trong quá trình quay cảnh nghĩa trang, trời đột nhiên đổ mưa rất to. Đạo diễn muốn dời lịch, nhưng Thiệu Băng vẫn nhất quyết quay trong mưa. Sau đó trong cảnh quay hậu trường, chúng ta có thể thấy anh ấy cầm chặt lá thư. Các đường gân nổi rõ trên tay và nước mắt hòa lẫn với mưa rơi nặng hạt xuống bia mộ. Màn trình diễn ngẫu hứng này đã phá vỡ sự phòng thủ của những người hâm mộ tiểu thuyết gốc. Hóa ra tình yêu của những người trung niên là lời cuối cùng không nói ra. Xin đừng dùng ánh mắt chó. Vào đêm Hoàng Tùng mất, Weibo thịnh hành Cố Diên Trân. Anh định trả nợ Hoàng Tùng bằng gì? Người thanh niên lương thiện này cho đến khi chết mới biết Tạ Tường là con gái. Trong bức ảnh anh trân trọng. Cổ áo quân phục của Tạ Tường vẫn còn vết khâu mà Hoàng Tùng đã vá lại. Điều đau lòng nhất là bức thư còn dang dở trong số những di vật sau chiến tranh. Tôi muốn mở một quán mì và mời anh Chấn ăn mì thường. Cảnh Lý Văn Trung dùng bút đâm vào lòng bàn tay để hủy cuốn nhật ký khiến toàn thể nhân viên trạm B đều mất ngủ. Khi An Văn chạm vào bia mộ và nói, anh hùng của tôi nghỉ ở đây. Máy quay lướt qua sợi dây màu đỏ quanh cổ tay cô, đó chính là những hạt cườm còn sót lại từ bộ đạo cụ mà Lý Văn Trọng đã nhặt được năm đó. Tin 02. Phim truyền hình. 6 bộ phim đã phát sóng và 2 bộ phim sắp phát sóng,
Chúng ta hãy cùng theo dõi nhé. Trong giới giải trí đầy sao, Hứa Khải đã trở thành nghệ diễn viên phim truyền hình ở trong lòng nhiều khán giả với sức hút độc đáo và khả năng diễn xuất vững chắc. Hôm nay, chúng ta hãy cùng bước vào thế giới điện ảnh và truyền hình của Hứa Khải và điểm lại những bộ phim tuyệt vời khiến mọi người không thể ngừng xem. Một nghe truyện cổ tích Chu Kiều. Chuyện tình cổ tích vừa đau lòng vừa bạo hành về thể xác. Đầu năm 2019, bộ phim truyền hình nghe truyện cổ tích Chu Kiều đã khiến mối quan hệ chính phú của Hứa Khải và Bạch Lộ bùng nổ. Lục Chiêu Giao và Mạc Thanh, một cặp anh hùng bất tử từ hợp tác vì lợi nhuận chuyển sang tình bạn sâu sắc, hành trình tình yêu của họ đầy rẫy những khúc quanh và thử thách. Trong cuộc chiến giành kiếm vạn quân, số phận của hai người đã đan xen, cuối cùng cùng nhau đi hết quãng đời còn lại. Bộ phim này không chỉ có cốt truyện ngắn gọn mà còn có những cung bậc cảm xúc tinh tế, giúp mọi người cảm nhận được sức mạnh của tình yêu đích thực trong thế giới của những vị thần và anh hùng. 2. The Bellarin Military Academy, phụ nữ cũng dũng cảm như đàn ông, tuổi trẻ nhiệt huyết. Vào mùa hè cùng năm, The Bellarin Military Academy đã cho thấy sự nhiệt huyết và trưởng thành của một nhóm thanh niên có xuất thân từ học viện quân sự độc đáo. Cố Diên Chân do Hứa Khải thủ vai, là một người bi quan nhưng chính trực. Anh và Tạ Tường, Bạch Lộ, cải trang thành nam nhân, đã dựng nên một câu chuyện độc đáo về khuôn viên trường tình bạn. Tình yêu và lòng yêu nước trong vở kịch đan xen, giúp mọi người cảm nhận được sức mạnh của tuổi trẻ trong tiếng cười và nước mắt. 3. Once Upon a Time There Was a Spirit, cổ trang hài hước, phá vỡ quy tắc tu luyện tiên nhân. Tiếp theo, Once Upon a Time There Was a Spirit Short Mountain đã làm mới nhận thức của khán giả về phim tu luyện tiên nhân bằng những câu chuyện cười hài hước và cốt truyện phá vỡ quy tắc. Vương Lục do Hứa Khải thủ vai, bước vào Linh Kiếm Tông với tư duy hiện đại. Anh và sư phụ Vương Vũ liên tục đấu đá lẫn nhau. Nhưng anh cũng dần trở thành một người đàn ông mạnh mẽ vô song qua nhiều lần trải nghiệm. Phong cách nhẹ nhàng và hài hước của bộ phim này giúp mọi người tìm thấy chút thoải mái trong cuộc sống bận rộn. 4. Leo Nan, hai người đàn ông mạnh mẽ đi cùng nhau. Một huyền thoại tình yêu lãng mạn. Thời gian đã đến năm 2023. Leo Nan lấy bối cảnh là sự hỗn loạn của triều đình và kể về câu chuyện tình lãng mạn của cháu trai hoàng đế là Lý Dịch và con gái duy nhất. Diễn xuất tuyệt vời của Hứa Khải và Cảnh Điềm khiến bộ phim tràn ngập sức mạnh và tình yêu. Hai người dần nảy sinh tình cảm với nhau giữa những cuộc đấu tranh công khai và bí mật. Và cuối cùng cùng nhau trải qua hành trình vui vẻ, dựng nên một truyền thuyết lãng mạn về việc tặng đất nước như một món quà đính hôn. 5. Trình Hoàng Cơ, lớn lên ở thành phố. Tìm đường đến với bản thân. Đầu năm 2024, Trình Hoàng Cơ được chuyển thể từ tiểu thuyết kinh điển cùng tên của Isu. Kể về hành trình tìm kiếm khó khăn của Mai Trình Hoàng giữa việc hiếu thảo với cha mẹ và sống thật với chính mình. Diêu Trí Minh, do Từ Khải thủ vai, là một quản lý khách sạn chuyên nghiệp. Người dần nảy sinh tình cảm với Mạch Thành Hoan trong quá trình hợp tác. Vở kịch này không chỉ phản ánh sự trưởng thành và thay đổi của những người trẻ trong thành phố mà còn giúp mọi người tìm thấy sự đồng cảm trong những vướng mắc về mặt cảm hứng nơi công sở, sự giao thoa giữa tình yêu và ước mơ. Vào tháng 7 cùng năm, Em đẹp hơn ánh sao được lấy bối cảnh nơi công sở và kể về câu chuyện tình yêu đầy cảm hứng của Di Xin và Han Tinh. Sự hợp tác giữa Đàm Tùng Vận và Hứa Khải khiến bộ phim này tràn đầy sự mới mẻ và thú vị. Di Xin liên tục gặp thất bại trong công việc, nhưng với trí thông minh và sự kiên trì, cuối cùng anh đã thành công trong việc khởi nghiệp kinh doanh. Với tư cách là người cố vấn và nhà đầu tư của cô, Han Tinh cũng hiểu được ý nghĩa thực sự của tình yêu thông qua những lần tương tác với Di Xin. Xem trước các bộ phim sắp phát sóng. Ngoài các bộ phim đã phát sóng, Hứa Khải còn có 2 bộ phim nữa sắp phát sóng đáng mong đợi. Một là Emit Dairetun, được chuyển thể từ tiểu thuyết Emissy Major Daily Life of Doting on Her Husband của Phu Hua, ông xa cách và một người phụ nữ sành điệu. Thứ hai là Cảnh cháy truy đuổi kẻ giết người,
Trong đó Hứa Khải sẽ vào vai cảnh sát điều tra vụ cháy Vu Đồng. Người sẽ cùng người bạn tốt của mình là cảnh sát hình sự Lâm Diêu nhanh chóng đến nhiều hiện trường vụ cháy để điều tra vụ án và bắt giữ kẻ giết người. Cả hai bộ phim này đều bắt mắt về mặt nội dung và dàn diễn viên, và tôi tin rằng chúng sẽ gây nên những cuộc tranh luận sôi nổi trong khán giả sau khi phát sóng. Sau khi đọc phần giới thiệu này, bạn đã háo hức theo dõi bộ